Trong những giây phút đầu tiên, mình đã nghĩ đây chính là cố cung. Nhưng cảm giác có gì đó không đúng. Đây không phải Bắc Kinh mà là Ordos. Mình đang ở công viên Nguyên Lưu. Ở đây thì họ sẽ phục dựng lại cái cung điện của người Mông Cổ ngày xưa ấy. Đây là Sùng Thiên Môn, cổng chính vào của cung điện. Phía sau cánh cổng này là một quần thể kiến trúc được phục dựng theo bối cảnh triều đại nhà Nguyên. Hình như ở Mông Cổ là họ trộn màu tối hay sao ấy, thấy chung cư với cả tường thành các thứ toàn chọn màu tối kiểu tông trầm nâu nâu ấy. Này mọi người có thấy giống Thái Hòa Môn ở cung điện ở Bắc Kinh không? Bình thường ở Thái Hòa Môn mái thì là sẽ màu vàng, nhưng mà ở đây thì màu xanh mọi người ạ. Ở phía trong này là cái bảo tàng. Mình phải mua vé vào, trong tour thì không bao gồm, giá vé là 79 tệ mọi người ạ. Bây giờ mình sẽ vào trong để xem có gì đẹp không nhá. Toàn bộ khu chính điện nhìn rất hoành tráng, trục kiến trúc kéo dài và không gian mở ra rất rộng. Càng đi vào sâu hơn, khung cảnh bắt đầu gợi cho mình một cảm giác rất lạ mà quen. Mình cảm giác như cái này là Thái Hòa Điện phiên bản lỗi ấy, nhưng mà nó là phục dựng lại cái cung điện của người Mông Cổ ngày xưa đấy. Bình thường ở chỗ này không có cái gì đâu, hôm nay không biết họ làm gì, tự dưng có mấy cái loa. Trước mình đi Bắc Kinh đi vội quá nên là hôm nay mình phải tham quan kỹ ở nơi này mới được. Mọi người thấy trống to chưa? Không biết là có ai xem phim Trung Quốc ấy, thường ấy trên phim là sẽ có một cái vũ nữ ấy, đứng ở trên trống này múa rồi vừa múa vừa có trống. Ở đây này có rất nhiều biểu tượng con chim ưng ấy. Chim ưng là biểu tượng của người Mông Cổ luôn. Đây này. Đấy. Nhưng mà cái này là rỗng nha mọi người. Rỗng nha. Mình cứ tưởng kim bê tông nguyên thối, nhưng không, cái này là kim loại rỗng luôn. Nhìn tổng thể thì nơi này gợi khá nhiều cảm giác giống Tử Cấm Thành, với những khoảng sân rộng và các tòa điện được dựng rất hoành tráng. Nhưng điều khiến mình tò mò hơn là bên trong những tòa điện này thực sự được bài trí ra sao. Và khi bước vào nội điện, mình mới phát hiện ra một chi tiết khá thú vị. Đây chắc là cung điện để thị tẩm này. Không biết mấy bà vợ, bao nhiêu bà vợ nằm lên cái giường ở đây. Eo ơi, chắc phải 4-5 cái giường lớn ép lại. Cái này nằm trên này lăn lộn là sướng lắm. Cái mái nhà này kiểu hình cái mũ ấy, giống như người Mông Cổ đội ngày xưa ấy. Trên đầu có một cái chỏm nhọn nhọn lên nữa. Ở trong cung điện này thì có một cái show nhưng mà mình bỏ lỡ mất rồi vì đi muộn, tiếc quá. Show này nhìn người ta như kiểu thần điêu đại hiệp ấy. Rời khỏi nội điện, mình quay về khoảng sân phía trước. Ở ngay trung tâm là một chiếc lư hương khổng lồ và phía sau nó là bức tường thành, nơi du khách có thể leo lên để nhìn toàn bộ khu này từ trên cao. Ở đây sẽ có cái bậc thang lên tường thành ấy, mình sẽ lên đấy xem thế nào nhé. Đang có cảm giác đang ở trên tường thành chuẩn bị chiến đấu đến nơi rồi đấy mọi người ạ. Đây, mình sẽ ở đây ra đấy. Ở đây ngắm cung tên. Cái mái ở cổng thành này người ta xây theo giống kiểu cái mũ của người Mông Cổ ngày xưa ấy. Đội cái mũ đấy mình nhớ ở trên phim là cái mũ giống kiểu như này, xong rồi cưỡi ngựa.
Trong này không có gì đâu, chỉ là cái trạm để người ta trú mưa trú nắng, có thể là như thế. Thôi đi xuống đây, khám phá hết mọi ngóc ngách của cái cung phục dựng này rồi đấy. Có cảm giác rồi đấy, bắn cung. Phía ngoài khu cung điện còn có một khoảng thảo nguyên nhỏ với những lều du mục được dựng lại theo phong cách Mông Cổ. Mấy cái lều này của quân đội là của thành Cát Tư Hãn là sẽ sống ở phía bên ngoài này. Đây này, ngày xưa người Mông Cổ ở đây này. Khu lều này, du khách còn có thể vào bên trong để chụp ảnh với trang phục phong cách thời Nguyên. Giá cũng khá rẻ, chỉ khoảng vài tệ cho một lần trải nghiệm. Đây là khu tượng tái hiện đội quân của Genghis Khan, mô tả cảnh các chiến binh Mông Cổ đang hành quân ra trận. Khu này cũng khá hợp để chụp ảnh, nên nếu đã đến đây rồi thì nhất định phải làm một bộ ảnh công chúa nội Mông mang về. Nhìn chung thì Nguyên Liêu công viên ở Ordos là một điểm tham quan khá thú vị. Nơi đây kết hợp giữa kiến trúc hoàng cung với không gian văn hóa thảo nguyên, tạo ra một trải nghiệm khá khác so với những điểm tham quan thông thường. Nếu có dịp ghé qua Ordos thì đây cũng là một nơi đáng để dừng chân tham quan và chụp ảnh. Đặc biệt là với những ai thích khám phá kiến trúc và tìm những góc hình thật ấn tượng. Có thể nói đây gần như là một thiên đường dành cho những tín đồ sống ảo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Diễm đến tận đây. Mọi người hãy like và đăng ký kênh để Diễm có thêm động lực làm nhiều video hơn nữa. Và nếu có kế hoạch du lịch, đừng quên liên hệ em Diễm. Hi hi.